Toggle firmly downwards or blow into the mouthpiece to inflate. There is a whistle and a light on your vest for attracting attention. Life vests are used in case of emergencies or when instructed by the cabin crew. Bản hướng dẫn an toàn. Để hiểu rõ thêm, quý khách đọc bản hướng dẫn an toàn được đặt trên thứ ghế phía trước hoặc ngăn bên cạnh. Trân trọng cảm ơn. Safety briefing card. And now please read the safety briefing card in the seat pocket in front of you or next to your seat. Thank you. Cabin crew, check the ventilator check on. Kính thưa quý khách, để máy bay chuẩn bị cất cánh, quý khách cài dây an toàn, dựng thẳng lưng ghế, cài vạt ăn, mở tấm che cửa sổ, xếp gọn chân ghế. Quý khách không sử dụng điện thoại, thiết bị điện tử và tai nghe cá nhân vào thời điểm này. Trân trọng cảm ơn. Ladies and gentlemen.